Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Thằng Thư Sinh Tứ Tập 3, bản chất của con người thể xác chỉ là bộ y phục. Có lẽ đây là thời điểm mà tù thư Tây Tạng bắt đầu bước sang một tầng sâu hơn. Nếu ở những trang trước, Ngài chủ yếu nói về nỗi đau của người ở lại, thì từ đây, Ngài bắt đầu đặt ra một câu hỏi căn bản hơn nhiều. Con người thật sự là ai? Bởi nếu không trả lời được câu hỏi này, mọi cuộc thảo luận về cái chết đều trở nên vô nghĩa. Muốn biết điều gì xảy ra khi chết, trước hết phải biết cái gì đang chết. Và cái gì không chết, đó là nền tảng của toàn bộ chương này. Khoa học hiện đại đã cho chúng ta biết khá rõ về thể chất con người, cũng như các hoạt động sinh lý và tâm lý. Ngài bắt đầu từ điều mà hầu hết mọi người đều đồng ý. Con người có một thân thể, có bộ não, có hệ thần kinh, có cảm xúc, có suy nghĩ, có những hoạt động sinh học có thể quan sát được. Trong vài thế kỷ qua, khoa học đã đạt được những thành tựu đáng kinh ngạc trong việc nghiên cứu những điều này. Người ta có thể chụp hình não bộ, có thể theo dõi hoạt động thần kinh, có thể quan sát từng tế bào, có thể giải mã rất nhiều cơ chế vận hành của cơ thể. Nhưng rồi Ngài đặt ra một câu hỏi, liệu tất cả những điều đó đã thực sự giải thích được con người hay chưa? Hay nói cách khác, nếu có thể nhìn thấy toàn bộ bộ não của một người, liệu chúng ta đã nhìn thấy chính người đó hay chưa? Đây là câu hỏi mà các nhà triết học, các nhà thần học và các bậc tu hành đã suy ngẫm hàng ngàn năm. Bởi giữa một cơ thể sống và một thi thể vừa mất, đôi khi sự khác biệt về mặt vật chất là rất nhỏ. Tim vừa ngừng đập, não vừa ngừng hoạt động, các tế bào vẫn còn đó, các cơ quan vẫn còn đó, nhưng có một điều gì đó đã rời đi, một điều gì đó khiến người ta không còn gọi đó là một con người nữa. Điều gì đã biến mất? Đó chính là nơi Ngài bắt đầu cuộc khảo sát của mình. Các tôn giáo lớn đều đề cập một cách mơ hồ rằng con người có một cái gì đó trường tồn gọi là linh hồn, và cái này vẫn tiếp tục hiện hữu sau khi thể xác chết đi. Con người thực chất là một linh hồn và có một thể xác. Đây là tuyên bố trung tâm của toàn bộ chương. Dĩ nhiên, từ linh hồn có thể khiến nhiều người liên tưởng đến các hệ thống tín ngưỡng khác nhau. Nhưng điều quan trọng không nằm ở danh từ. Điều quan trọng nằm ở điều mà danh từ ấy đang chỉ đến. Ngài đang cố gắng nói rằng bản chất thật của con người không phải là phản vật chất có thể nhìn thấy. Thân thể chỉ là lớp bên ngoài, còn có một phần sâu hơn đang hiện hữu phía sau lớp vật chất ấy. Trong Phật Pháp, điều này có thể được hiểu gần với khái niệm dòng tâm thức hơn là một linh hồn cố định. Bởi nếu quan sát kỹ, thân thể của một người liên tục thay đổi. Tế bào thay đổi, cảm xúc thay đổi, ý nghĩ thay đổi, ký ức thay đổi, ngay cả tính cách cũng thay đổi, nhưng vẫn có cái gì đó liên tục vận hành, một cảm giác về sự hiện hữu, một sự tiếp nối từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác. Đó chính là điều mà Ngài đang hướng người đọc đến. Thể xác không phải là con người bạn, nó chỉ là bộ y phục của con người mà thôi. Đây cũng là hình ảnh dễ hiểu nhất. Hãy thử nghĩ về bộ quần áo đang mặc. Ngày hôm nay mặc chiếc áo này, ngày mai mặc chiếc áo khác. Mùa hè mặc kiểu khác, mùa đông mặc kiểu khác, quần áo thay đổi. Nhưng người mặc vẫn là người mặc. Ngài muốn người đọc nhìn thân thể theo cách tương tự. Một ngày nào đó, thân thể già đi, bệnh tật xuất hiện, nếp nhăn xuất hiện, mái tóc bạc đi. Cuối cùng thân thể tan rã. Nhưng liệu điều đó có đồng nghĩa với việc toàn bộ con người biến mất hay không? Hay chỉ là một lớp áo đã hoàn thành nhiệm vụ của mình? Đó là câu hỏi mà Ngài đang gieo vào tâm trí người đọc. Phải chăng khi bạn thương yêu một ai đó là bạn thương yêu chính con người thực sự của họ, chứ đâu phải thương yêu chiếc áo họ đang mặc? Điều này đưa cuộc thảo luận triết học trở lại với đời sống. Khi nhớ về một người đã khuất, điều gì hiện lên trong tâm trí? Là màu mắt của họ, là chiều cao của họ, là trọng lượng cơ thể của họ, hay là nụ cười, sự tử tế, lòng bao dung, tính cách, những kỷ niệm, tình yêu mà họ đã trao đi? Nếu thành thật quan sát,
Phần lớn những gì chúng ta yêu quý nơi một con người đều không phải vật chất. Thứ làm ta nhọ nhặt thường là những điều không thể cân đo đong đếm, và đó cũng là lý do Ngài muốn người đọc nhìn sâu hơn lớp vỏ bên ngoài. Người bạn yêu thương không hề chết, không hề mất đi, mà họ chỉ vừa cởi bỏ bộ áo của họ mà thôi. Đây chính là kết luận mà Ngài đang dần người đọc đến. Không phải để phủ nhận nỗi đau, không phải để bắt người đọc tin ngay lập tức, mà để mở ra một khả năng khác, rằng cái chết có thể không phải là sự hủy diệt, mà là một sự chuyển tiếp, giống như một người lữ khách đi qua nhiều căn nhà, giống như một diễn viên thấy nhiều bộ trang phục, giống như một dòng sông đổi hình dạng nhưng vẫn tiếp tục chảy. Nếu nhìn từ góc độ ấy, điều đáng sợ nhất không còn là cái chết, mà là việc chưa bao giờ hiểu mình thực sự là ai. Bởi chỉ khi biết mình là gì, con người mới có thể hiểu điều gì đang thật sự xảy ra khi thân xác đi đến điểm cuối cùng của nó. Và đó chính là cánh cửa mà Ngài chuẩn bị mở ra trong những phần tiếp theo. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.